Hello, chào mừng các bạn đến với channel của mình là Chim Sẻ đây. Chúc các bạn có một buổi chiều thật vui vẻ. Thì hôm nay mình sẽ chế tạo một cái máy bay đồ chơi cho các bạn. Thì để các bạn không chơi lâu, chúng ta bắt đầu làm clip thôi. Nếu các bạn thấy clip này hay thì đừng quên like và subscribe ủng hộ giúp mình nhé.